Các bạn nhỏ ơi, dưới đại dương bao la có biết bao sinh vật thú vị. Nào là cá ngựa bơi đứng, sao biển hình dáng đúng như một ngôi sao, cá voi phun nước trên lưng, cá heo cực kỳ thông minh, cá vàng xinh đẹp, còn cua thì bò ngang. Wow, thế giới biển thật là phong phú và hấp dẫn. Hôm nay chúng mình cùng vẽ các động vật biển này nhé các bạn. Chào mừng các bạn nhỏ đến với kênh Vbox Kids Coloring. Các động vật biển trong tiếng Anh gọi là sea animals hoặc là ocean animals đó các bạn. Đầu tiên chúng mình vẽ bạn cá voi nào. Cá voi là whale. Vẽ thêm những tia nước bắn trên đỉnh đầu của bạn ấy nhé, vì bạn ấy hay phun nước lắm. Tiếp theo là một bạn sao biển. Và sao biển thì có hình ngôi sao nên sao biển trong tiếng Anh là starfish đó các bạn. Tiếp theo là một bạn cá heo đang cong mình bơi vọt lên trên mặt nước. Cá heo dolphin là loài cá tinh nghịch và thông minh nhất nhì thế giới đại dương đấy các bạn ạ. Động vật biển tiếp theo là một bạn cá nhé. Bạn cá này có những sọc nhỏ ngang thân mình. Cá trong tiếng Anh gọi là gì? Chắc hẳn bạn nhỏ nào cũng biết rồi đúng không? Cá là fish. Đúng rồi đấy. Thêm vài bong bóng khí trước miệng bạn thế nào? Con gì tám cẳng hai càng, chẳng đi mà lại bò ngang cả ngày? Đó chính là một con cua. Nhưng mà bò ngang trên mặt đất thôi nhé, chứ ở dưới biển thì các bạn ấy cũng bơi như ai. Chúng mình vẽ cho bạn ấy đôi mắt lồi ở bên trên, hai cái càng to đùng phía trước. Ôi cái càng này nguy hiểm lắm đấy, có điều ăn thì ngon. Cuối cùng là một bạn cá ngựa, seahorse. Vẽ như vậy là ổn rồi đó các bạn. Rồi chúng mình làm gì đây? Tô màu thôi nào. Để tô màu cho cá voi, chúng mình lấy lọ màu xanh dương đậm nhé. Xanh dương đậm là dark blue đấy các bạn. Có tới gần 20 loại cá voi các bạn ạ. Bạn cá voi này là cá voi sát thủ. Những giọt nước bắn lên này thì tô màu xanh dương nhá. Trong tiếng Anh, xanh dương là blue. Cũng màu xanh dương này, chúng mình tô màu cho bạn dolphin nào. Cá heo không chỉ thông minh nhất nhì thế giới đại dương đâu, mà cả thế giới động vật nói chung ấy các bạn ạ. Chúng mình tô màu xanh dương cho những bong bóng khí xung quanh bạn cá và bạn cua nữa nhé. Bây giờ đến lượt bạn sao biển được tô màu. Giống bạn sao biển Patrick Star trong bộ phim hoạt hình Chú Bọt Biển Tinh Nghịch SpongeBob, bạn sao biển của chúng mình cũng có toàn thân màu hồng nhé. Màu hồng là gì các bạn nhớ không? Hồng là pink. Đúng luôn, các bạn giỏi quá. Cũng màu hồng này chúng mình tô cho vây của bạn cá ngựa nào. Với phần bụng của cá heo chúng mình tô màu xanh dương nhạt nhé. Xanh dương nhạt thì là light blue. Bạn cá có những phần ngang bụng màu cam nhé. Màu cam là orange. Chúng mình tô màu cam cho cả vây và đuôi của bạn ấy nữa. Bạn cua cũng có màu cam nổi bật ở phần bụng. Phần còn lại của thân cá chúng mình tô màu vàng nhé. Màu vàng là yellow các bạn ạ. Chúng mình tô màu cẩn thận, đừng tô màu vàng vào mấy sọc cam đã tô trước đó nhé. Và chưa mắt của bạn ấy nữa, không thì thành cá mắt vàng mất. Tô nốt cho bạn cua đi nào các bạn ơi. Màu đỏ nhé, màu đỏ cho các chân và càng cua, cùng với thân trên của bạn cua nữa. À, màu đỏ là red nha các bạn. Bạn cua đỏ này giống cua hoàng đế thế. King crab à, có lý đấy. Đây là loài có kích thước cơ thể đặc biệt to hơn so với các loại cua bình thường. Có thể dài tới 2 mét, hơn chiều dài cơ thể trung bình của con người. Bạn biết không, cá ngựa có khả năng đổi màu cơ thể theo môi trường xung quanh. Do đó, những chú cá ngựa có màu sắc vô cùng đa dạng. Vậy thử lấy lọ màu tím ra để tô màu cho bạn ấy nào. Độc lạ đấy, màu tím trong tiếng Anh là purple. Phần bụng tô màu xanh lá cho độc lạ thật sự luôn đi. Độc lạ nhất nhà Vbox Kids chúng mình luôn. Bước cuối cùng, chúng mình lấy bút dạ đen để tô đậm lại đường nét của toàn bộ bức tranh nhé các họa sĩ nhí ơi. Trong quá trình tô màu, chúng mình đã làm các đường nét này bị mờ nhạt đi nhiều, nên việc tô đậm lại sẽ giúp bức tranh của chúng mình sắc nét và đẹp hơn đó. Tô đậm lại hình dáng của cá voi, sao biển, cá heo, cá vàng, cua và ngựa nào. Cả những chi tiết nhỏ trên người và xung quanh các bạn ấy nữa, như từng cái vây, từng sọc và vằn hay từng bong bóng nước. Ồ, có vẻ đúng ghê này, đẹp hơn hẳn thật. Vậy là chúng mình đã cùng nhau vẽ và tô màu xong cho 6 động vật biển vô cùng dễ thương rồi. Thế giới đại dương bao la, phong phú và vô cùng kỳ thú với rất nhiều động vật và sinh vật khác nhau. Đôi khi các bạn ấy phải tranh giành lãnh thổ và địa bàn sinh sống, nhưng phần lớn là sẽ chia sẻ với nhau một cách chan hòa. Nếu may mắn thì có dịp chúng mình sẽ được khám phá đại dương và có thể bắt gặp thật nhiều đàn cá đủ màu đang bơi lội. Cá ngựa lúc nào cũng bơi đứng, sao biển bơi nằm, cua bơi chậm chạp, cá heo quăng mình trên mặt nước, còn cá voi thì thở phì phì, phun lên những bọt nước cực mạnh. Các bạn nhỏ nhớ bấm like video, ấn nút đăng ký và nhấn chuông thông báo để đón xem những tập thú vị tiếp theo nha.